Hello mọi người, xem video hay thì hãy đăng ký thành hội viên, like, tìm và comment ngay nhé. Các bạn thích ăn nồi vịt quýt không? Đó là loại đáy nồi nửa súp trắng nửa súp đỏ. Ở khu vực, nhiều người thế hệ cũ không ăn nồi vịt quýt. Bởi vì nồi vịt quýt còn được gọi là súp đỏ là để cho người ta ăn, súp trắng dành cho người chết. Ở trường đại học, tôi có một người bạn trai đến từ Trùng Khánh, Trần An. Tôi vốn là người Giang Trần, không ăn cay. Nhưng để ở bên anh ấy, ăn lẩu 99 lần trong 4 năm. May mà có lựa chọn nồi vịt quýt. Sau đó, những người bạn Trùng Khánh khác nói với tôi, khi một người Trùng Khánh muốn ở bên bạn, khi ăn nồi vịt quýt, đó là chỗ ở của nguyên tắc phá hủy người dùng. Chúng tôi đã nghĩ đến việc đặt món lẩu thứ 100 như một ngày kỷ niệm, nhưng cho đến khi chúng tôi chia tay, con số này mãi mãi ở mức 99. Năm thứ 3 sau khi tốt nghiệp, tôi đến Trùng Khánh công tác, đói rồi, ra ngoài tìm đồ ăn tối, đi dọc theo đèn đường tối tăm thật lâu, nhưng không tìm thấy một cửa hàng mở cửa. Tiếp tục đi, đột nhiên một mùi thơm cay bay đến, ngửi mùi thơm này, đi nhanh vài bước, xoay vài góc, mùi thơm nồng hơn, đi qua một con hẻm tối không có đèn đường, hương vị lẩu nóng đang đến. Cách đó không xa, trong một nhà hàng lẩu đang náo nhiệt, người đàn ông to lớn với cánh tay trần và cô gái thẳng thắn uống bia. Đây là một nồi lẩu đông lạnh. Người ta nói rằng trong những ngày đầu của cuộc kháng chiến, tưởng đầu chọc huy động nhân dân Trùng Khánh, tất cả đều là xây dựng, đào hầm phức tạp, hệ thống hầm tránh bom lớn nhất thế giới. Sau khi chiến tranh kết thúc, những hầm tránh bom này vì âm khí quá nặng, không thể sử dụng cho cuộc sống hàng ngày. Nhưng những người Trùng Khánh chăm chỉ, tìm thấy một giải pháp thú vị. Họ mở một nhà hàng gọi là nồi lẩu đông lạnh. Cửa hàng, với sự nóng bỏng và nổi tiếng của nhà hàng lẩu, làm cho nơi này ngược lại trở thành bí mật của Trùng Khánh. Câu chuyện này Trần An từng kể cho tôi nghe. Tôi đã cố gắng để thoát khỏi những ký ức này. Cúi đầu về phía cửa hàng, đang bận rộn chính mình đột nhiên đi tới, dùng tay ngăn tôi lại. Người đàn ông trung niên tay đầy dầu bẩn này nhìn bình thường, nhưng nghề thủ công lại rất giỏi, gần như một người phụ trách toàn bộ hoạt động của cửa hàng. Chủ tiệm nhìn tôi từ trên xuống dưới, sau đó hỏi người ngoài sao, gật đầu, hắn bĩu môi, chỉ vào bàn trước cửa hàng. Mời vào. Một tác phẩm điêu khắc bằng đồng cỡ bàn tay, khác với thần tài thường có trong cửa hàng. Các vị thần như Quan Âm, đây là một vị tướng cầm kiếm, ánh mắt đặc biệt linh hoạt, như thể bất cứ lúc nào cũng có thể dùng kiếm chém tới. Xem tôi có vẻ hơi nghi ngờ, người chủ cửa hàng nhẹ nhàng giải thích, đây là 8 vạn tử tướng quân, định một dương phân thiện ác. Trong lòng có chút kỳ lạ, nhưng cũng không tiện hỏi thêm, tôi thành thật một chút. Chủ cửa hàng chào khách hàng xong. Cửa hàng bận rộn. Bạn xem và làm đi, cẩn thận đấy, ăn xong. Tôi càng cảm thấy lạ, thái độ này không giống như làm kinh doanh, lại còn muốn đuổi người đi. Nhếch mày, tôi nhìn quanh cửa hàng một vòng, không tìm thấy bàn trống. Chẳng lẽ chỉ có thể đặt bàn sao, ăn lẩu với người lạ? Điều này làm tôi hơi xấu hổ. Khi tôi do dự, một giọng nói quen thuộc đột nhiên không nhớ ra. Bối, đến chỗ tôi đây. Tôi quay đầu nhìn lại, bỗng nhiên sửng sốt. Khuôn mặt tươi sáng và đẹp trai đó, không phải Trần An thì là ai? Tất cả đều là chuyện quá khứ. Người lớn hào phóng một chút, tôi tự nhủ như vậy. Ngồi xuống. Ông chủ đặt hàng. Tôi vô thức gọi chủ cửa hàng là ông chủ. Nổi vì quýt lúc đó cửa hàng yên tĩnh lại. Dường như ai cũng nghe được những điều không thể tin được, những ánh mắt tìm kiếm. Vài giây sau, họ mới quay đầu lại, tiếp tục bữa tối của mình. Tôi cau mày đi tới. Trần An nhìn, bối, tôi sẽ cho bạn một món súp đỏ. Tôi cố gắng bỏ ít ớt nhất có thể. Tôi cười nói không sao, nồi vịt quýt là bạn của tôi. Chúng ta đã từng ăn như vậy. Nghe vậy, chủ cửa hàng nghi ngờ. Thân thể mang đến một cái nồi vịt quýt, trước khi đi còn dặn một câu đừng chọc là bát tướng quân. Nhìn vào đáy nồi sôi, tôi tò mò hỏi Trần An, người Trùng Khánh các anh lạ thế sao? Trần An lại lạnh lùng ngắt lời tôi ăn cơm trước. Xong, hắn cho thêm một miếng thịt cừu vào súp trắng. Không phải trước đây anh ta chỉ ăn súp đỏ sao? Thật kỳ lạ, nhưng tôi đã bị sặc 2 lần tối nay. Tôi cũng có chút nóng này, đừng hỏi anh ta, tự tiện thêm một miếng thịt xong khỏi muốn đi súp trắng rửa sạch. Không ngờ Trần An đột nhiên giơ đũa ra ngăn tôi lại. Hôm nay ăn màu đỏ, đừng đụng vào súp trắng. Hắn nhìn tôi sắc mặt vẫn lạnh lùng. Tôi tự tin cúi đầu, không hiểu sao, tối nay khí chất của Trần An đặc biệt lạnh lùng, làm tôi hơi sợ. Tôi không tự giác làm theo lời anh ta nói. Mặc dù chủ cửa hàng nói sẽ cho ít ớt hơn, nhưng khi đổ vào miệng, lưỡi tôi bị xé ra và bị lửa đốt cháy một nửa. Chưa ăn mấy miếng đã không nhịn được lè lưỡi ra. Tôi muốn ăn canh trắng. Tôi hét lên và xay một miếng đậu phụ trong súp trắng. Bạn đừng ăn, đột nhiên cầm điện thoại của tôi. Nơi gặp nhau truyền đến một luồng lạnh lẽo, làm cho tôi bị nổ tung khắp người. Lần đầu tiên trên mặt hắn có vẻ mắt ngấn nước, gần như là giọng điệu cầu xin, bối, đừng ăn súp trắng. Nhìn hắn như thế này, tôi bỗng nhiên một ngọn lửa vô danh bùng lên. Chính là cái nhìn này, khi tôi khóc và cầu xin anh ấy đừng rời xa tôi. Đối với hắn cũng là biểu hiện như vậy, đổ đậu phụ vào miệng khi bỏ anh ta đi. Tôi muốn ăn thì sao? Ngay khi bỏ nó vào miệng, tôi đột nhiên sững sờ, hương vị nóng quen thuộc không dấu vết, thay vào đó là một mảnh lạnh lẽo. Tôi nghĩ có gì đó không ổn, vô thức nhổ thức ăn ra khỏi miệng. Khuôn mặt của Trần An lộ ra biểu hiện mâu thuẫn của niềm vui, hắn thất vọng, ngồi nhắm mắt không nói chuyện. Tôi cẩn thận bước tới, muốn hỏi anh ta chuyện gì đang xảy ra, và tôi thấy anh ta nằm ngửa ra ghế, lộ ra trên da trước đây bị tóc che. Xung quanh một góc,
Giống như vừa mới khâu xong, tôi đột nhiên có chút sợ hãi, quay người bỏ lại hắn rồi đi, ngay cả thanh toán cũng không lo được. Chủ tiệm không ngăn cản tôi, chỉ là khi tôi ra khỏi cửa hàng, dường như mơ hồ phát ra một tiếng thở dài. Trở về khách sạn, tôi trùm đầu rồi ngủ, cho đến khi mặt trời lên 3 gậy, vừa mới toàn thân đau nhức đứng dậy, tôi ngồi trên giường rất lâu, tôi nhớ lại chuyện tối qua, do dự một chút, tôi lấy điện thoại ra, gọi số trong bộ nhớ đó. Trần An, đêm qua tôi đã sẵn sàng để bị đổ lỗi. Bạn tìm Trần An sao? Bên kia điện thoại là một cô gái. Dì là mẹ anh ta à? Chào dì, cháu là bạn học đại học của Trần An, có thể đưa điện thoại cho anh ta không? Bên kia điện thoại im lặng hồi lâu, mới khàn khàn nói Trần An đã chết 3 năm rồi. Tôi giật mình, rõ ràng tối qua tôi mới gặp Trần An. Nghe tôi này, dì có vẻ hơi ngạc nhiên, tôi hỏi địa chỉ rồi, bắt taxi đến nhà Trần An. Đúng vậy, Trần An năm đó không để ý đến lời cầu xin của tôi, nhất quyết muốn bỏ tôi về quê hương Trùng Khánh. Nhưng một ngày sau khi trở về, đã gặp một tai nạn xe hơi nghiêm trọng, cổ bị cắt đứt, chết ngay tại chỗ. Sau đó, dì Kiều vất vả mới tìm được cái tốt nhất. Anh ta khâu đầu lại vào cổ. Đây mới là một đám tang đàng hoàng. Nghe này, tôi cảm thấy một luồng khí lạnh chạy dọc lưng vào trán. Lắc đầu hỏi dì. Những gì tôi thấy hôm qua, dì có vẻ cũng rất kích động, bà ấy không ngừng khóc. Giọt nước mắt nói, đó là Trần An trở về rồi, 3 năm. Cuối cùng cũng về, cháu thấy hắn ở đâu? Nói đi. Tôi hồi tưởng nửa ngày mới miễn cưỡng báo địa chỉ. Dì Kiều suy nghĩ rất lâu, vẫn lắc đầu, tôi đã sống ở Trùng Khánh 40 năm rồi. Chưa bao giờ nghe đến từ động vật này. Đúng là vịt quýt. Bà ấy nhìn chằm chằm vào mặt tôi hồi lâu, mới chậm rãi hỏi tiểu bối. Cháu và Trần An không phải là bạn học bình thường phải không? Đúng vậy. Chúng cháu đã từng ở với nhau một thời gian. Tôi sờ mũi. Một chút xin lỗi. Đúng rồi. Dì thở dài. Người già kể cho tôi nghe một truyền thuyết. Nồi vịt quýt này còn được gọi là nồi âm dương. Trước đây có người nhớ người thân đã mất, sẽ tìm một nơi âm khí nặng nề vào giữa đêm, lấy một cái nồi vịt quýt. Nếu người chết cũng quan tâm đến anh ta nhất, sẽ xuất hiện và ăn cùng nhau. Người sống ăn canh đỏ, người chết ăn canh trắng. Trước khi ăn xong món lẩu này, hai người cách nhau âm dương có thể gặp nhau một thời gian ngắn. Năm đó dì cũng từng thử muốn gặp lại Trần An một lần, nhưng không ngờ người Trần An quan tâm nhất lại là cháu. Nghe được điều này, tóc của tôi đã mọc thẳng từ lâu rồi. Đột nhiên tôi nghĩ đến một sự thật kinh khủng, bận rộn hỏi vậy nếu là người sống ăn súp trắng thì sao? Nếu người sống ăn canh trắng, kết hôn với người chết, từ nay âm dương không phân biệt. Rồi đột nhiên bà ấy nhận ra điều gì đó, ngạc nhiên hỏi, cháu không thể, nhìn tôi gật đầu. Bà ấy do dự nói nhưng phàm là người sống, chưa sống qua 7 ngày. Trong lòng đã sớm một mảnh lạnh lẽo, nhưng vẫn là cố gắng mỉm cười nói truyền thuyết sao, tất cả đều là không khí yên tĩnh. Bây giờ là thời đại gì rồi? Tôi không tin những thứ này, hôm qua có lẽ là một giấc mơ kỳ lạ. Dì ơi, thật xin lỗi vì đã làm phiền. Nói như vậy, tôi quay lưng bỏ chạy khỏi nhà, trở về khách sạn, lưng tôi ướt đẫm mồ hôi. Bên ngoài đã tối rồi, nhưng tôi không thể ăn được. Lấy điện thoại ra, tôi đã đặt một vé máy bay sớm nhất vào ngày mai. Tôi muốn rời khỏi Trùng Khánh ngay lập tức. Thời điểm đơn hàng được thanh toán xong, tôi thở phào nhẹ nhõm, nằm gục trên giường, bụng lúc này bất đắc dĩ kêu lên. Tôi ngồi xuống, tôi định để khách sạn gửi một bữa tối. Đang nghĩ vậy, cửa đột nhiên bị gõ. Thưa cô, bữa tối của bạn, khách sạn này ngon lắm, thật sự sẽ nghĩ cho tôi. Trong lòng tôi đã khen ngợi rất nhiều. Mở cửa ra, nhưng lại thấy người phục vụ đẩy lên bàn ăn, đặt một nồi vịt quýt đơn giản. Da gà, toàn thân nổi lên, làm thế nào để bạn gửi một cái này lên đây? Người phục vụ có chút nghi ngờ, vừa rồi không phải ông Trần gọi cho quầy lễ tân để đặt bữa tối, trên trán đã từ từ toát mồ hôi. Nhưng tôi không quan tâm đến việc này, tôi cắn răng nói với người phục vụ là đúng, tôi đã bối rối, bỏ đồ xuống đi. Khi người phục vụ đóng cửa lại, tôi không thể chịu đựng được nữa, vào một căn phòng trống. Cơn cuồng loạn bùng phát. Trần An, ra đây đi, bây giờ đã chết rồi, nên thành thật ở lại âm phủ. Tại sao còn muốn quấy rầy tôi? Căn phòng không có phản hồi. Tôi ngồi trên giường thở hổn hển, chỉ muốn nghỉ ngơi một chút. Đóng cửa, trong phòng đột nhiên có tiếng nước nhỏ giọt. Một chàng trai quen thuộc hát nhẹ nhàng. Bài hát dường như đang tắm vui vẻ. Đây là bài hát yêu thích của Trần An năm đó. Nhìn vào kính mờ trong phòng tắm, khoảng hình bóng xuất hiện, tôi dường như đã trở lại thời đại học. Những đêm Trần An ở khách sạn nhỏ ngoài trường. Tôi mất hồn và chạy vào phòng tắm, nhưng đột nhiên trống rỗng, ngoại trừ đầu vòi hoa sen đang phun nước, không có ai ngoài kia. Hình như có cái gì đó bị vỡ. Tôi quay lại bàn với khuôn mặt đen, thấy trên mặt đất làm vỡ một cái thìa sứ. Trong súp trắng của nồi vịt quýt có một số món ăn, một đôi đũa đặt bên cạnh nồi, hình như vừa mới dùng. Tức giận từ trong lòng, tôi cũng không làm thêm mấy bước nữa đi đến trước bàn. Trong súp đỏ ròng có mấy miếng thịt, mặt không biểu cảm ăn đi, mặc dù nước mắt, nhưng vẫn cố gắng chịu đựng nỗi đau và hét lên rằng nồi vịt quýt cũng đã ăn rồi. Bây giờ bạn có hài lòng không? Còn muốn gì nữa? Dường như đã dừng lại. Tiếp theo cho đến khi ngủ, không có gì bất thường xảy ra. Ban đêm tôi ngủ mơ màng, nhưng cảm thấy hơi ngứa mũi, giống như ai đó đang cào tóc tôi. Sau đó đột nhiên bất ngờ làm lên, tiếng cười dần dần biến mất. Hướng đó là bệ cửa sổ. Chuyện đến bây giờ,
Sao tôi dám ngủ? Mở điện thoại, kéo ra một bài hát lời nguyền nỗi buồn lớn, vòng lặp đến sáng. Trần An thật sự theo kịp tôi rồi. Tôi cười khổ, gọi một chiếc taxi, tôi định đến nồi lẩu ngày hôm trước xem lại. Sáng sớm trên đường phố Trùng Khánh còn không có ai, thành phố nhàn nhã của cuộc sống chậm này mang lại cảm giác thoải mái đặc biệt, nhưng tôi không có tâm trạng để tận hưởng nó. Vừa xuống xe đã lao thẳng vào cái chỗ đó và đi qua. Thật trùng hợp khi chặn chủ cửa hàng ở cửa, chủ cửa hàng vừa khóa cửa nhà hàng lẩu. Kính trọng mời thần tượng xuống từ bàn thờ. Hình như mới đóng cửa, tôi sẽ không đến gần hơn sao? Đưa tay ra vỗ vai hắn. Câu chuyện của vị tướng. Tôi cũng đã kiểm tra một chút, nghe nói là tướng lĩnh của 8 nước thời nhà Chu, cả hai đều được người dân yêu mến. Sau khi chết vẫn bị người dân thế hệ Ba Thục đốt hương, cũng là tín ngưỡng bản địa. Chiều dương sinh ra, một tia bình minh rơi trên lưỡi kiếm của thần tượng. Phản chiếu ánh sáng trong rừng, chiếu vào mắt tôi. Tại sao tôi lại đưa tay ra chặn ánh sáng? Đột nhiên cảm thấy lòng bàn tay bị bao phủ nóng lên, toàn thân thoải mái một lúc, như thể một gánh nặng nào đó đã được dỡ bỏ một nửa. Một thân yếu ớt kêu thảm thiết từ bên tai truyền đến. Đi nhanh. Chủ quán hình như cũng để ý, quay lại thì thấy tôi đứng yên và gặp rắc rối. Trong trường hợp này, tôi dường như đã nắm được phao cứu mạng cuối cùng. Ông chủ, xin hãy cứu tôi. Chủ cửa hàng không trả lời, chỉ cẩn thận bọc thần tượng bằng vải đỏ thôi. Bỏ vào túi, sau đó ra hiệu cho tôi đi theo. Tôi đi theo ông chủ một đoạn đường, đến một quán trà trong ngõ. Quán trà hình như vừa mới mở cửa. Một ông già tóc trắng đang lau bát trà. Chủ quán có vẻ quen thuộc với nơi này, tìm một chỗ ngồi bên cửa sổ ngồi xuống. Một ấm trà ông cũ, có lẽ vì buổi sáng làm ăn, nước trà ông lão mang đến nhưng không rời đi. Người bên cạnh nhìn chằm chằm vào tôi, cô gái nhỏ. Chuyện gì đã xảy ra với cậu bé đó 2 ngày trước? Tôi nghe một tiếng, quan sát cẩn thận một lúc mới chợt hiểu ra. Đêm đó ở nhà hàng lẩu, ông già này hình như đang ngồi bên cạnh, ăn với một nhóm người già. Tôi kể lại chuyện Trần An cho chủ tiệm và ông lão. Chủ quán cau mày, cô bé. Chuyện này không trách người khác. Hắn uống một ngụm trà, bạn đã bái thần tượng của bác tướng quân. Đường nào yêu ma quái cũng không dám làm loạn. Nhưng quả quyết này là chính bạn. Chủ động tập trung và tự ăn bất chấp lời khuyên. Cái gì gọi là tự ăn của đáng là đây rồi. Tôi cười khổ ông chủ, đừng mỉa mai tôi nữa. Ông có thể mở một cửa hàng như thế này, chắc chắn cũng là người có bản lĩnh. Chỉ cho tôi đường đi. Chủ cửa hàng lắc đầu, tôi có thể làm gì? Hang động này mở cửa mỗi tối, đóng cửa vào buổi sáng. Người đến không phải là Hoàng Tiên mà là linh quái là phù thủy. Thân Hán toàn dựa vào trận chiến của bát tướng quân. Hôm đó tôi thấy mặt bạn không đổi màu và gọi nồi vịt quýt. Trông quen thuộc với gã ma đối diện. Còn coi như bạn là ngoại thành qua Giang Mãnh Long. Khi đến thành phố miền núi, không ngờ lại là đầu bếp. Tôi lại nhìn chằm chằm vào ông già. Ông này, ông có thể ăn ở hang động, chắc chắn cũng không phải người bình thường. Ông già vẫn chưa nói gì, chủ cửa hàng đã cười. Hắn chỉ pha một bát trà an hồn thôi. Trên dưới núi thành bất kể âm dương, cho hắn mấy phần mặt mũi thôi. Mình cũng không sống được mấy năm, ông già cũng không tức giận, cười, dường như người bị hút xuống không phải là chính mình. Chủ cửa hàng, sự tức giận của anh ta, vừa rồi bạn mượn sức mạnh của bác tướng quân, tạm thời đuổi đi những thứ trên người. Nhưng tối nay hắn nhất định sẽ trở lại. Bạn đã ăn nồi vịt quýt rồi, chuyện này bác tướng quân cũng không quản được. Muốn tôi nói, mấy ngày nay làm hết việc cần làm đi. Xuống dưới, chào mừng hai người đến chăm sóc công việc kinh doanh của tôi, thật sự không cứu được sao? Tôi cúi đầu xuống, không nói nên lời, ngay khi bên ngoài, ông già đột nhiên đưa cho tôi một bát trà, yên tâm, thiên đến đầu cầu tự nhiên thẳng, cô bề uống chén trà an hồn này. Bổ sung tinh chất, nếu không đợi oan hồn đòi mạng bạn sẽ mệt chết trước. Trà, hương thơm nhẹ nhàng. Tôi mệt mỏi vì một đêm không ngủ, uống sạch sẽ ngay lập tức, tối nay bạn ra tay. Cứ ở lại thành phố miền núi đó, đều tốt. Bạn ở đó còn sợ không tìm được cao nhân giúp bạn. Lời này ở đây nghe ông già nói như vậy, tôi đã có hy vọng. Đúng vậy, người trong hang, những thứ dính vào lẩu, có lẽ cũng có thể giải quyết ở đó. Tôi tưởng, bản thân dù sao cũng là tốt nghiệp đại học danh tiếng, vẫn không thành vấn đề, không ngờ lại luôn giúp đỡ ông chủ trương, ngược lại làm giảm hiệu quả của anh ta. Bực bội chạy sang một bên, ngồi trước cửa hàng, tôi chán ngán lướt qua bâu. Nhìn trời tối dần, ông chủ trương đóng gói tài liệu, bạn đang làm gì vậy? Một cơn gió thơm đến, sau tai có một giọng nói nhẹ nhàng, lời nói vừa dứt. Tôi đột nhiên đóng băng, mồ hôi lạnh chảy xuống trán, cẩn thận quay đầu, dùng khuấy mắt dán vào thanh kiếm phía sau, nhảy lên, trốn sau lưng ông chủ trương, lắc lắc chỉ về hướng Trần An. Ông chủ trương bỏ đồ ăn trong tay xuống, lau tay bằng tạp dề và nói, tôi không quan tâm chuyện gì đang xảy ra, địa bàn của tướng quân không có điều cấm kỵ. Trần An từ bóng tối trong lộ ra một khuôn mặt mang theo ủy khuất, nước mắt trong mắt. Bối, anh chưa bao giờ ép em làm gì cả. Chuyện nồi vịt quýt cũng không trách anh, tôi không thể không hét lên. Vậy anh đi đi, hãy đi vì lợi ích của tôi. Ông chủ trương không nhìn được nữa, kéo tôi ra từ phía sau. Thiên lý tuần hoàn hắn cũng không làm chủ được. Bạn là phụ nữ có thể có chút trách nhiệm không? Anh ta mang ra một cái nồi vịt quýt, đùng một tiếng đặt trên bàn. Các bạn nói chuyện trước, tôi tiếp tục bận rộn, lát nữa đừng quên thanh toán nhé. Tôi sợ hãi ngồi xuống, nhìn Trần An từ trong bóng đêm đi ra, ngồi đối diện với tôi với những bước đi duyên dáng. Đừng sợ, tôi sẽ không hại bạn. Trần An thấp giọng nói, nhặt đũa và rửa một miếng cổ họng vàng trong súp đỏ.
sau đó trôi nổi trong nước trà, gửi đến bát của tôi. Cảnh này khiến tôi có chút hoảng hốt, nhớ lần đầu tiên đi ăn lẩu với Trần An. Tôi muốn ăn súp đỏ, kết quả cay nở chết. Trần An để cho tôi nếm thử hương vị nguyên bản của Trùng Khánh. Lẩu sẽ làm nóng các món ăn trong súp đỏ, cho vào nước trắng một lần nữa, và cổ họng vàng cũng là món ăn yêu thích của tôi. Một cảnh quen thuộc như vậy, nỗi sợ hãi của tôi cũng giảm đi rất nhiều. Tôi nhặt cái kia lên và ăn, do dự vài giây, thêm một miếng thịt cừu và rửa sạch trong súp trắng, cho vào bát của anh ấy. Trước đây đều là tôi ăn canh trắng, anh ăn canh đỏ, không ngờ bây giờ lại ngược lại. Tôi cố gắng tạo ra một nụ cười xấu xí. Trần An lại không ăn, cúi đầu xuống rơi nước mắt tiểu bối. Mấy năm nay em thế nào? Không, tôi lắc đầu. Năm đó anh trực tiếp muốn đi, làm tôi rất chán nản một thời gian, bỏ lỡ phỏng vấn, thật vất vả mới tìm được việc làm, phải mất 3 năm để đi đúng hướng. Giờ anh lại hủy hoại tôi. Xin lỗi. Trần An nghẹn ngào, năm đó mẹ anh nhất định ép anh trở về, thậm chí còn nói anh không về nhà thì tự sát, anh cũng không có cách nào. Được rồi, tôi ngắt lời anh ta, nhìn thẳng vào mắt anh ấy. Chúng ta không thể buông tay được sao? Anh có thể để tôi đi không? Trần An lắc đầu, anh không có cách nào. Bây giờ anh bị giới hạn ở bên cạnh em, không thể rời đi, em cũng sẽ từ từ bị tôi hút đi, không thể thay đổi được. Tôi là bao nhiêu tuổi? Hóa ra là âm dương. Một giọng nói sắc bén đột nhiên nhớ ra. Tôi nhìn lại, một bà già trang điểm đậm bắt chéo chân, ngồi một bên, hút một điếu thuốc cũ, nhìn chúng tôi, bên cạnh có mấy ông già. Một trong số đó là quán trà. Ông già quán trà cười với tôi, chỉ vào bà cụ nói đây là bà Nghiêm của cầu Quan Âm. Đồng nghiệp đều rất quen thuộc. Muốn nói nối thành ai có cách giải quyết âm dương. Phải là bà ấy. Bà hừ một tiếng, bây giờ mới biết khen tôi. 50 năm sao lại đến quán trà, ông già cười ngượng ngùng. Người ngoài có mặt. Đừng nhắc đến chuyện lúc còn trẻ. Chúng ta đều một đống tuổi rồi còn nói cái này làm gì. Bà cho ông ta một cái nhìn. Nhớ lại những năm tháng như nước với đám người chết của ông đi. Chuyện này giao cho tôi, ông già quán trà vẫy tay với tôi. Ngồi sang một bên với mấy ông già khác. Tôi làm một cái cho bà già, bà Nghiêm này. Bà thực sự có thể giúp tôi, ông ta đều khoe khoang cho tôi rồi. Tôi không được thì cũng được. Bà Nghiêm nhìn thoáng qua hướng đi của mấy người bạn cũ, thật sự, thà mỗi tôi ở bên giúp đỡ người chết còn hơn. Cũng không chịu đến chỗ tôi ngồi. Ba, tôi cảm thấy hơi khó xử, đây không phải là từ chỉ dùng khi làm nũng với chồng sao? Bà dường như nhìn ra tôi đang nghĩ, cười một tiếng, mấy người đó là đồng đội cũ của ông ta, nhưng bây giờ cũng chỉ có thể mỗi đêm. Ở cái hang này mới có thể gặp mặt. Tôi gọi họ là đồ chết. Nghĩa đen thôi. Tôi đã nghĩ về câu nói này, sợ không dám hỏi lại, cúi cổ lùi về hướng ngược lại với các ông già. Bà nhìn Trần An. Chuyện này của các bạn, nói khó cũng khó, nói đơn giản cũng đơn giản. Tôi đã làm việc vài năm, đã biết ý nghĩa. Lấy hết tiền mặt trong túi ra đưa qua. Bà ơi, bà xem nên bắt đầu từ đâu? Bà đếm tiền. Cười hài lòng, ngồi thẳng người lại muốn tháo cái nút âm dương này ra. Có hai con đường, một là cách tôi từng nghe. Những năm đầu, Thành Đô có một cô gái, kết hôn 1 tháng thì thành góa phụ. Nhớ chồng thành bệnh thì mời nổi âm dương. Rồi lại hối hận. Khách hàng đến chùa Võ Hầu. Để giải quyết chuyện này, tôi vừa nghe lập tức đến tinh thần. Đại danh của Trư Cát Vũ Hầu ai mà không biết. Phương pháp này chắc chắn là đáng tin cậy. Tìm một thế giới đầy đủ những câu chuyện phiếm, lại đặt một cái lầu. Dùng chất độc tấn công chất độc. Bạn đoán xem lần này muốn đặt cái gì? Nói đến đây, bà Nghiêm im lặng. Tôi tập trung suy nghĩ một chút. Vũ Hầu bát quái có phải là đối đầu không? Bà Nghiêm vừa vỗ đùi, cái nơi này gọi là Cửu Cung Cách. Tôi ngửi thấy mùi khói, không thể không nhìn xung quanh. Trong cửa hàng này, ít nhất có 7-8 cái Cửu Cung Cách đang cháy. Đơn giản thôi. Bà nói tiếp. Đương nhiên rượu này cũng không đơn giản như vậy. Đầu tiên, cái nồi này phải dùng xương rắn. Phần cứng nổ lốp, tổng cộng 9 loại dược liệu quý giá. Khi nấu phải có đủ 9 cái. Người có năng lực báo cáo. La Miên máy đều chờ 9 dược mới ở. Tôi nhanh chóng ngắt lời bà ta. Thần linh đang nói về tinh luyện thần đan đâu? Tôi lấy đâu ra bản lĩnh lớn như vậy để thu thập những thứ này? Bạn nghĩ sao? Bà nhìn tôi chằm chằm. Đây là cướp người từ tay của Diêm Vương. Trần An nói, tiểu bối, nhà anh có ít tiền tiết kiệm. Nếu không tôi vẫy tay, tôi đã đến nhà bạn. Tôi biết mẹ anh cũng không có nhiều tiền. Hơn nữa mấy chục ngàn đồng này cũng có tác dụng gì. Bà Nghiêm, bà hãy nói về con đường thứ hai này đi. Bà Nghiêm lúc này lại đột nhiên ngừng miệng, có vẻ hơi do dự. Phải mất một thời gian dài để phát ra một vài từ. Thứ hai, nếu âm dương thân thiết với nhau, sẽ tôn thờ cuộc sống của bạn. May mắn là âm dương thống nhất thôi. Tôi gần như không thể kiềm chế được. Ý bạn là sao? Đây là muốn tôi làm quỷ. Trần An lại dường như hiểu được cái gì. Ý của bà là để tôi hồi dương. Cái gì? Tôi sợ tối nay, tổng cộng cũng không lớn bằng câu này. Trần An là người đã chết 3 năm rồi, tro cốt vẫn được chôn trong nghĩa trang. Làm sao có thể nuôi dưỡng? Bà Nghiêm nhíu mắt, dường như với một số ánh sáng nguy hiểm. Bạn đã bao giờ nghe lời giải thích chưa? Tôi do dự một lúc, cuối cùng vẫn không nhịn được cám dỗ hỏi thử. Ý bạn là tìm xác chết vừa chết không lâu, để thi thể Trần An là một cậu bé sống động. Cũng phải rất tin tưởng bạn.
Sẵn sàng vào bộ. Bà nói xong rồi lại hút thuốc không nói nữa. Tin tôi đi. Cái này đi đâu tìm, tôi không khỏi lo lắng. Đinh Dong điện thoại di động đột nhiên đến báo tin WeChat. Tôi xem, đột nhiên thấy tôi trúng vé miễn phí đến Trùng Khánh. Ngày mai sẽ đi du lịch. Nghe nói bạn cũng ở Trùng Khánh. Có muốn cùng đi ăn cơm không? Tiền Ký là một biểu cảm khuôn mặt cười rạng rỡ. Tôi hít một hơi thật sâu, nhìn xem lão thần. Trần An đáng thương, bên trong không thể không đấu tranh, bạn chỉ có 5 ngày thôi. Ông bà đột nhiên nhắc nhở tôi một câu. Tôi cắn răng quyết định trả lời. Vậy là xong rồi. Tôi ướt sũng nằm trên ghế. Ngày hôm sau nhận được. Hắn liền không kịp nói chị gái bí ẩn như vậy. Định đưa tôi đi ăn cái gì hả? Ngoan ngoãn đi theo tôi. Xem tôi cứ bình tĩnh không nói chuyện, cẩn thận nắm lấy góc áo của tôi. Tôi bất động nhìn sang một bên cơ thể. Bởi vì thật, không biết phải dùng biểu cảm gì để đối mặt. Học đệ, tôi thừa nhận mình không phải là người tốt, nhưng vẫn không thể là một người mỉm cười. Người tin tôi, vào vực thẳm, phía trước là đến rồi. Đây là món lẩu đích thực nhất ở Trùng Khánh. Cuối cùng tôi mới tìm được, ngay cả khi quay lưng lại với anh ấy, tôi cũng có thể nghe thấy giọng nói xấu với nụ cười. Tôi tin cửa hàng chị gái tìm chắc chắn siêu ngon. Chị gái là đáng tin cậy nhất. Cửa hàng lẩu. Ông chủ Trương nhận thấy dấu vết tôi đặt tay xuống. Cau mày nhìn xấu một cái, tiểu bối. Đây là ai? Không tốt, bị ông chủ Trương nhìn thấy rồi. Theo bà nói, trên dưới núi thành chỉ có phong thủy ở đây là tốt nhất, thích hợp để làm việc. Vậy, nhà hàng lẩu của ông chủ Trương mới mở ở đây, nhưng những gì chúng ta sắp làm, cuối cùng sẽ làm tổn thương người vô tội. Không rõ liệu bát tướng có đồng ý hay không, để tránh xảy ra rắc rối. Cứ để ông chủ Trương nấu cơm chưa nấu thành cơm chín trước đi. Trán tôi toát mồ hôi lạnh. Tôi nói, đây là bạn tôi, đặc biệt đến từ nước ngoài. Không ngờ ông chủ Trương lại vung tay. Nếu là người ngoại thành, thưa ngài, đừng thờ tướng quân nữa. Đừng khác nhau và chạm không tốt. Tôi ngu ngốc kéo Cố Lương vào cửa hàng. Đột nhiên phản ứng lại, ông chủ Trương phòng trường là đem Cố Lương. Hãy coi như là thầy phong thủy tôi mời đến giải quyết chuyện này. Ngồi với Cố Lương, tôi liếc nhìn một bên bằng khóe mắt. Ông bà và ông già quán trà ngồi ở bàn bên cạnh, nhẹ nhàng gật đầu với tôi chưa kịp nói chuyện. Cố Lương đã mở miệng rồi chị ơi, không ngờ lại có nhà hàng lẩu ngon như vậy. Nửa đêm rồi, công việc kinh doanh vẫn tốt như vậy, tôi cứ tưởng bạn là một cái cớ, trì hoãn thời gian. Tôi sửng sốt, làm sao có đêm lớn trì hoãn thời gian không cho bạn trở về. Trước khi nói đến đây, tôi tự giác nuốt lời, ngại ngùng ngậm miệng lại thấy Cố Lương đã đỏ mặt. Cúi đầu xuống, nồi lẩu lên rồi, tôi vội vàng chỉ vào món ăn để làm dịu bầu không khí. Nồi lẩu Trùng Khánh đích thực nhất. Tôi biết bạn không thích ăn cay, đặc biệt muốn loại đáy nồi này. Nồi lẩu trước mắt trông giống như hai vòng tròn đồng tâm, trong vòng tròn lớn toàn là xúc đỏ, nhưng bên trong một chiếc nhẫn nhỏ đích thực, nấu một miếng xúc trắng nhỏ. Loại đáy nồi này, một số nhà hàng lẩu của giáo dân cũng sẽ gọi là nồi vịt quýt, cách gọi chính xác nhất là nồi mẹ. Đúng rồi, đây là cách giải quyết vấn đề mà ông bà nói. Nếu nói ăn nồi vịt quýt sẽ bay đôi. Vậy ăn xong nồi mẹ con là trong bạn có tôi. Nuốt nước miếng, nhặt một miếng đậu phụ để rửa sạch. Tôi nhanh chóng ngăn anh ta lại. Đừng vội, tôi có người muốn giới thiệu với bạn. Trần An từ trong bóng tối đi ra. Lúc này, một bàn trong góc, 3 người già thì thầm. Tôi mơ hồ có thể nghe thấy, vừa vặn là 3 người. Ông già, chúng ta chỉ có một người thôi. Không cần chia nữa.